Bước sang tháng 13, chiến trường Ukraine không khác gì sàn đấu giữa hàng loạt loại vũ khí uy lực. Truyền thông Nga công bố video Ukraine tấn công bằng bom dẫn đường Mỹ, gây ra sóng xung kích khổng lồ. Theo NHK, Bộ trưởng Quốc phòng Nga vạch chiến lược sau chuyến thăm tiền tuyến ở Ukraine. Chuyên gia cảnh báo Ukraine đừng ngủ quên trên lợi thế mùa xuân vì điều này của Nga. Từ xung đột Nga-Ukraine, Trung Quốc nghiên cứu giải pháp ứng phó quân đội Mỹ, cụ thể là gì? Có phải Hàn Quốc gián tiếp cung cấp linh kiện vũ khí cho Ukraine với thương vụ lựu pháo PrEP? Mặt khác, Hàn Quốc nói gì về khả năng sở hữu vũ khí hạt nhân nhằm đối phó Triều Tiên? Một số tin tức không kém phần quan trọng. Mỹ cam kết duy trì hiện diện quân sự tại Iraq sau 20 năm cuộc chiến tiêu diệt Hussein. Tổng thống Mexico bác bỏ sự can thiệp của nước ngoài sau cái chết của 2 người Mỹ. Úc kêu gọi Nga mạnh tay trấn áp tội phạm an ninh mạng. Argentina cử sĩ quan quân đội đến Rosario truy quét tội phạm sau vụ đe dọa gia đình Messi. Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc nêu nhiều vấn đề ở các nước kể cả phương Tây. NHK, nạn tham nhũng vẫn lan rộng bất chấp chiến dịch đả hổ ở Trung Quốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, chiến trường ở Ukraine là nơi chứng kiến cuộc đọ sức của nhiều loại vũ khí, thiết bị quân sự mạnh mẽ. Theo trang Aviapro của Nga, Ukraine đã bắt đầu sử dụng bom dẫn đường chính xác Zidane. Thông báo ngày 8 tháng 3, các nhà báo của Aviapro nói đã nhận được đoạn video được cho là lần đầu tiên Ukraine sử dụng loại bom này của Mỹ. Quả bom dường như đã được thả từ một chiếc máy bay. Đoạn video cho thấy khoảnh khắc Ukraine tiến hành tấn công bằng bom Zidane. Vụ nổ gây ra áp lực rất lớn, khiến hình thành sóng xung kích khổng lồ với đường kính ước tính khoảng 1 đến 2 km. Theo Aviapro, hiện chưa có thông tin chi tiết về vụ tấn công. Tuy nhiên, khu vực trong đoạn video rất giống với mặt trận Kremenneja Statovo, nơi mà lực lượng không quân Ukraine trước đây đã hoạt động khá tích cực. Theo Eurasian Times ngày 7 tháng 3, không quân Ukraine đã nhận được bom Zidane, cho phép họ tấn công từ xa các mục tiêu lớn của Nga, như cầu đường và các công sự kiên cố. Tướng James Hacker, tư lệnh không quân Mỹ ở châu Âu, đã tiết lộ chi tiết về việc Ukraine sử dụng loại bom này bên lề hội nghị chuyên đề chiến tranh của Hiệp hội Lực lượng Hàng không và Vũ trụ năm 2023 ở Aurora, Colorado. Theo Aviapro, bom Zidane đặc biệt nguy hiểm khi nó có thể bay ở khoảng cách lên tới 72 km và có thể nặng tới 900 kg, gây ra sức tàn phá lớn khi tấn công mục tiêu. Hiện phía Ukraine chưa bình luận về thông tin trên của truyền thông Nga. Về phía Nga, đài NHK ngày 8 tháng 3 cho biết Bộ trưởng Quốc phòng Nga đã phải đối mặt với những lời chỉ trích vì không nắm được thực tế của cuộc xung đột ở Ukraine. Ông Sergei Shoigu bị cho là thiếu kinh nghiệm quân sự. Nhưng bây giờ, sau chuyến thăm tiền tuyến ở nước láng giềng, ông ấy đã trở về với một kế hoạch. Bộ trưởng Nga ngày 7 tháng 3 đã nói với các sĩ quan ở Moscow rằng những nỗ lực của phương Tây nhằm cung cấp nhiên liệu cho cỗ máy chiến tranh Ukraine đã thất bại, và ông giải thích vì sao các chỉ huy Nga đã dành nhiều nguồn lực để kiểm soát thành phố Bakhmut. Ông Shoigu nói, thành phố này là một trung tâm quan trọng của quân đội Ukraine ở Donbass. Việc kiểm soát Bakhmut sẽ cho phép quân đội Nga tiến hành các hoạt động tấn công sâu hơn vào tuyến phòng thủ của Kiev. Tuy nhiên, những người lính Ukraine tuyên bố họ nhất quyết không di rời. Hơn 70.000 người đã từng sống ở Bakhmut trước khi xung đột nổ ra. Thế mà giờ đây, nơi này chỉ còn dưới 4.000 người. Theo Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk ngày 7 tháng 3, bà cho biết nhiều người đang trốn trong các tầng hầm, gây khó dễ cho các hoạt động sơ tán. Đối với cuộc chiến ở Ukraine, quân đội Moscow và Kiev đều có những điểm mạnh, điểm yếu. Theo tạp chí Newsweek ngày 7 tháng 3 dẫn lời giới chuyên gia, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có chiến lược sử dụng mùa đông như công cụ trong cuộc xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, kế hoạch đó không những thất bại, mà giờ đây, lực lượng của Moscow có thể sẽ gặp bất lợi do thời tiết ấm hơn ở nước láng giềng. Tuy nhiên, theo chuyên gia, không vì hưởng lợi thế mà Kiev nên mất cảnh giác. Giáo sư khoa học chính trị tại Đại học Northwestern Mỹ, ông William Reno nói với Newsweek rằng bùn là một yếu tố quan trọng, đặc biệt trong bối cảnh ai đó bị mắc kẹt trong bùn lầy hoặc phải điều khiển các phương tiện trên bùn. Giới phân tích quân sự đánh giá, bùn ở Ukraine sẽ là một khía cạnh thiên nhiên chống lại quân đội Nga.
Joe Spencer, một sĩ quan Mỹ đã về hưu, nói với tạp chí Mỹ rằng không thể phủ nhận tầm quan trọng của yếu tố này trong chiến tranh. Nó có tác động trực tiếp đến khả năng di chuyển của các phương tiện chiến đấu, đến chiến lược đội hình, cũng như đến việc bảo dưỡng phương tiện. Chúng ta biết rằng Nga thực sự gặp khó khăn với điều này. Thử tưởng tượng cảnh một chiếc xe gặp bùn lầy, bị hỏng và mắc kẹt, vị sĩ quan nhận định. Theo ông, quân đội Nga sẽ buộc phải sử dụng các con đường để tránh những cánh đồng lầy lội. Điều này khiến họ dễ bị tấn công hơn. Khi bùn lầy nhiều hơn, các tuyến đường mà quân đội Nga có thể di chuyển trở nên hạn chế hơn. Vì hạn chế đó, họ sẽ dễ bị tấn công hơn, vị chuyên gia nói thêm. Đáng chú ý, vị sĩ quan đã từng đến Ukraine vào năm 2022 nhận định quân đội của ông Putin dường như không được trang bị tốt để đối phó với thời tiết như lực lượng của Ukraine. Ông nói, thời tiết siêu lạnh không nguy hiểm bằng thời tiết lạnh và ẩm ướt. Bùn làm tăng độ ẩm ở bàn chân bên trong ủng và điều đó gây thương tích cho binh lính. Nga có thể có nhiều binh sĩ nhưng lại không có nhiều thiết bị quân sự chất lượng cao. Vị sĩ quan nói thêm, phương Tây đang cung cấp những thiết bị như vậy cho Ukraine. Tuy nhiên, giáo sư khoa học chính trị William Renaud cảnh báo về việc Ukraine chủ quan trước các lợi thế về thời tiết. Theo ông, Nga vẫn sở hữu pháo tầm xa, có thể tấn công các mục tiêu Ukraine từ vị trí mà lực lượng của Kiev không thể tiếp cận để tiêu diệt. Hiện phía Nga chưa bình luận về các nhận định trên của chuyên gia. Thưa quý vị, theo các nhà nghiên cứu quân sự, Trung Quốc đang nghiên cứu tình hình chiến sự tại Ukraine để lên kế hoạch ứng phó với Mỹ trong trường hợp xảy ra xung đột. Đánh giá mới đây của Reuters đã minh chứng cho nhận định này. Reuters hôm 8 tháng 3 cho hay, 100 bài báo của 20 tạp chí quốc phòng Trung Quốc cho thấy Bắc Kinh đang xem xét kỹ lưỡng những vũ khí và công nghệ mà Hoa Kỳ có thể triển khai nếu xảy ra xung đột tại eo biển Đài Loan. Theo Reuters, hàng trăm nhà nghiên cứu của các trường đại học tại Trung Quốc đang liên kết với lực lượng quân đội, các nhà sản xuất vũ khí và các chuyên viên tình báo để xem xét các hoạt động tấn công của quân đội Ukraine. Khi các quan chức của Trung Quốc kêu gọi hòa bình và tránh nêu nhận định về hoạt động quân sự của Moscow, các bài báo của Trung Quốc nhận xét công khai hơn đối với những hoạt động của quân đội Nga. Đến lúc này, Bộ Quốc phòng Trung Quốc chưa trả lời yêu cầu bình luận về kết quả từ các nhà nghiên cứu, nên Reuters chưa thể kết luận về mục đích của Bắc Kinh. Tuy nhiên, nguồn tin Reuters cho biết, Ủy ban Quân sự Trung ương của Đảng Cộng sản Trung Quốc, đứng đầu là Chủ tịch Tập Cận Bình, muốn nắm bắt những thông tin nói trên. Theo Reuters, khoảng 5 bài báo của các nhà nghiên cứu quân đội Trung Quốc nhấn mạnh mối quan tâm về vai trò của Starlink, mạng lưới vệ tinh được phát triển bởi công ty của tỷ phú Elon Musk. Bài viết vào tháng 9 năm trước của các nhà nghiên cứu Đại học Kỹ thuật Quân đội Trung Quốc cho biết, khi Starlink có hiệu suất sử dụng tốt, giúp đảm bảo thông tin liên lạc cho Ukraine, thì Mỹ và các quốc gia phương Tây chắc chắn sẽ tiếp tục sử dụng hệ thống này trong tương lai. Đây là vấn đề cấp bách đối với Trung Quốc. Bắc Kinh phải tìm cách phát triển mạng lưới vệ tinh tương tự hoặc cần tìm phương án vô hiệu hóa Starlink. Bên cạnh đó, các phương tiện không người lái cũng cần được đầu tư nhiều hơn. Bài viết trên tạp chí Tank Warfare cho rằng những chiếc xe bay không người lái sẽ đóng vai trò tiên phong trong các cuộc chiến tương lai với khả năng tương tự như máy bay không người lái nhằm vô hiệu hóa hệ thống phòng thủ đối phương. Đối với lực lượng bộ binh, các chuyên gia lưu ý Trung Quốc nên cải thiện khả năng bảo vệ thiết bị quân sự bởi tên lửa Stinger và Javelin đã gây thiệt hại nghiêm trọng đối với xe thiết giáp và tàu chiến của Nga. Bên cạnh đó, Colin Kaur, thành viên của trường nghiên cứu quốc tế Rajaratnam của Singapore cho rằng hoạt động của các lực lượng du kích Ukraine cũng đáng được xem xét bởi cũng giống như Nga, Trung Quốc có hệ thống vận chuyển bằng đường sắt, một yếu tố khiến hoạt động hậu cần rất dễ bị phá hoại. Đáng chú ý, một bài báo xuất bản vào tháng 10 năm 2022 của Đại học Quốc phòng cho rằng Trung Quốc nên lưu ý đến vai trò của hệ thống tên lửa pháo binh HIMARS trong chiến sự Ukraine. Bài phân tích cho rằng nếu HIMARS can thiệp vào xung đột ở eo biển Đài Loan, thì hệ thống tên lửa tiên tiến của Trung Quốc, dù được hỗ trợ bởi máy bay không người lái, sẽ phải đối đầu với một đối thủ rất khác. Trước đây, các nhà phân tích của quân đội Trung Quốc từng lo lắng về sức mạnh quân sự vượt trội của Hoa Kỳ. Xung đột tại Đông Âu càng làm rõ hơn vấn đề khi Nga chưa thể áp đảo Ukraine khi chính quyền Kiev có sự hỗ trợ của Mỹ. Mặc dù vậy, nếu so sánh giữa Ukraine và Đài Loan, thì kịch bản có phần khác biệt về vị trí địa lý. Nếu Trung Quốc phong tỏa Đài Loan thì hòn đảo này sẽ bị cô lập. Bởi vậy, bất kỳ lực lượng quân đội nào muốn hỗ trợ Đài Loan cũng phải đối đầu trực tiếp với Trung Quốc. Trong khi đó, đối với Ukraine, các quốc gia phương Tây vẫn có thể hỗ trợ thông qua các nước láng giềng châu Âu. Ngoài những diễn biến trên chiến trường, các bài báo cũng nhận định về vai trò của mặt trận truyền thông, một yếu tố mà Ukraine và các đồng minh được cho là đang giành ưu thế. Bài viết của Đại học Kỹ thuật Thông tin Trung Quốc hồi tháng 2 cho rằng Bắc Kinh nên chuẩn bị cho một phản ứng dữ dội trên toàn cầu, giống như những gì Nga đã gặp phải.
Theo đó, Trung Quốc nên xây dựng các quan điểm về đối đầu trong nhận thức và kiểm soát các phương tiện truyền thông nhằm ngăn chặn tác động từ các thông tin phương Tây đến người dân trong nước, bài phân tích nhận định. Một thông tin bên lề xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, một quan chức Hàn Quốc ngày 8 tháng 3 nói với Reuters rằng chính phủ nước này đã duyệt giấy phép xuất khẩu cho Ba Lan vào năm ngoái để cung cấp cho Ukraine lựu pháo Grab, khí tài được chế tạo bằng các linh kiện từ Hàn Quốc. Bình luận này là xác nhận đầu tiên về việc Seoul đồng ý cung cấp các thành phần vũ khí cho Kiev trong cuộc chiến chống lại quân của Moscow dù gián tiếp. Trước đó, giới chức Seoul đã từ chối bình luận về lựu pháo tự hành Grab, làm dấy lên suy đoán liệu Hàn Quốc đã chính thức đồng ý hay chỉ đơn giản là tìm cách khác để cung cấp cho Ukraine. Kim Hyong-cheon, giám đốc bộ phận châu Âu, châu Á của Cục Hợp tác Quốc tế, cho biết Văn phòng Kiểm soát Công nghệ của Cơ quan Quản lý Chương trình Mua sắm Quốc phòng DAPA Hàn Quốc đã xem xét và phê duyệt việc chuyển giao khung gầm của lựu pháo do Hàn Quốc sản xuất. Ông nói với Reuters, chúng tôi đã xem xét tất cả các tài liệu và các vấn đề có thể xảy ra, sau đó đã quyết định cấp giấy phép xuất khẩu cho Ba Lan. Sau đó, ông nhấn mạnh rằng lập trường của chính phủ Hàn Quốc là không chuyển các hệ thống vũ khí cho Ukraine. Được sản xuất bởi công ty Huta Stalowa Hula của Ba Lan, lựu pháo tự hành Grab gồm một số bộ phận từ nhiều nước như khung gầm K9 Thunder của Hàn Quốc, tháp pháo BAE System của Anh, pháo Nexter System 155mm của Pháp và hệ thống điều khiển hỏa lực của Ba Lan. Sau cuộc xung đột hồi tháng 2 năm ngoái, Ba Lan đã gửi 18 chiếc Grab tới Ukraine vào tháng 5 và hai nước đã ký đơn đặt hàng thêm hàng chục chiếc nữa. Cũng trong năm 2022, Tổng thống Vladimir Putin đã cáo buộc Seoul cung cấp vũ khí cho Ukraine, đồng thời cảnh báo quyết định đó sẽ phá hủy quan hệ song phương. Đáp lại, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol thời điểm đó cho biết nước này không cung cấp bất kỳ vũ khí nào và không có kế hoạch thay đổi chính sách đó. Jang Uk, nhà nghiên cứu và chuyên gia quốc phòng tại Viện Nghiên cứu Chính sách ASEAN của Seoul, cho biết người đứng đầu DAPA có quyền quyết định xuất khẩu mặt hàng gì, nhưng trên thực tế, điều đó còn tùy thuộc vào Tổng thống. Ông nói một chính phủ phải xem xét tất cả các lập trường, bao gồm lập trường của Bộ Ngoại giao, cũng như cân nhắc về các vấn đề đối ngoại, kinh tế. Nếu Hàn Quốc hỗ trợ Ukraine, Nga có thể trả đũa bằng cách bán máy bay tối tân cho Triều Tiên hoặc chuyển giao công nghệ mà Triều Tiên thực sự cần. Theo Reuters, Hàn Quốc đã hưởng lợi khi châu Âu gấp rút tái vũ trang sau xung đột ở Ukraine. Nước này đã ký một thỏa thuận khổng lồ trị giá 5,8 tỷ đô la Mỹ với Ba Lan vào năm ngoái để mua hàng trăm bệ phóng tên lửa Chunmo, xe tăng K2, pháo tự hành K9 và máy bay chiến đấu Fa-50. Theo quan chức Hàn Quốc Kim Hyong-cheon, Ba Lan sẽ cần thêm sự cho phép của Hàn Quốc để cung cấp bất kỳ loại vũ khí mới cho Ukraine. Các quan chức DAPA trước đây đã nhấn mạnh rằng những thương vụ đó là để tăng cường khả năng phòng thủ của Ba Lan hơn là giúp đỡ Ukraine. Cũng nói về Hàn Quốc, Sputnik ngày 8 tháng 3 dẫn lời Thủ tướng Hàn Quốc Han Duck-seo tuyên bố nước này không có kế hoạch sở hữu vũ khí hạt nhân và sẽ dựa vào chính sách đối phó với Triều Tiên trong liên minh với Mỹ. Thủ tướng nói trong một cuộc họp báo rằng, từ quan điểm ngăn chặn các hành động khiêu khích vô nghĩa từ Triều Tiên, chúng ta cần hợp tác chặt chẽ hơn với Mỹ về mặt lập kế hoạch chung hoặc một số hoạt động chung. Chúng ta cần sở hữu khả năng răn đe mạnh mẽ hơn. Hàn Quốc không có kế hoạch sở hữu vũ khí hạt nhân trong bất cứ giai đoạn nào. Thủ tướng nói thêm rằng, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol không nói về việc Hàn Quốc sở hữu vũ khí hạt nhân. Khi ông nói về sự cần thiết phải hợp tác chặt chẽ hơn giữa Seoul và Washington về kế hoạch sử dụng lực lượng hạt nhân của Mỹ. Theo Thủ tướng, Seoul sẽ tiếp tục tổ chức các cuộc tập trận quân sự chung với Washington bất chấp phản ứng của Bình Nhưỡng. Ông thừa nhận các cuộc tập trận chung sẽ khiến Bình Nhưỡng lo lắng. Tuy nhiên, nói thêm rằng đây không thể là lý do ngăn Seoul tăng cường liên minh với Washington nhằm ngăn chặn các hành động khiêu khích của Triều Tiên. Thủ tướng Hàn Quốc cũng nói rằng Seoul không xem xét việc cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine. Chuyển sang tình hình các khu vực khác. Thưa quý vị, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã có chuyến công du bất ngờ tới Iraq ngày 7 tháng 3, gần 20 năm sau chiến dịch quân sự nhằm lật đổ Saddam Hussein. Ông cho biết Washington cam kết duy trì sự hiện diện quân sự tại quốc gia Trung Đông, hãng tin Reuters cho hay. Bộ trưởng Lloyd Austin là vị quan chức cấp cao nhất trong chính quyền của Tổng thống Joe Biden từng đến thăm Iraq. Ông cũng là vị tướng chỉ huy cuối cùng của lực lượng Mỹ đã ở đó sau cuộc tấn công. Trả lời báo giới, Bộ trưởng Austin nói rằng các lực lượng Mỹ sẵn sàng duy trì sự hiện diện ở Iraq theo lời mời của chính phủ nước này.
Mỹ hiện có 2.500 binh sĩ ở Iraq và 900 binh sĩ ở Syria để giúp tư vấn và hỗ trợ quân đội địa phương trong cuộc chiến chống nhà nước Hồi giáo. Nhóm IS đã chiếm giữ nhiều vùng lãnh thổ ở cả hai nước vào năm 2014. Theo Reuters, cuộc tấn công năm 2003 đã khiến hàng chục ngàn thường dân thiệt mạng, cũng như gây ra bất ổn cho quốc gia Trung Đông, mở đường cho sự trỗi dậy của các chiến binh IS sau khi Mỹ rút quân vào năm 2011. Trong chuyến thăm, Bộ trưởng Austin đã gặp Thủ tướng Iraq Mohammed al-Sudani và Chủ tịch khu vực người Kurd ở Iraq. Thông tin công dân Mỹ bị bắt cóc ở Mexico đã gây xôn xao dư luận những ngày qua. Liên quan đến vụ việc, Tổng thống Mexico, ông Andrés Manuel López Obrador, ngày 7 tháng 3 đã bác bỏ mọi nỗ lực can thiệp của nước ngoài sau khi xác nhận 2 công dân Mỹ đã tử vong. Tổng thống Mexico nói trong cuộc họp báo rằng Tổng thống Biden cũng đã đề nghị với tôi rằng họ sẽ tôn trọng chủ quyền của chúng tôi và chúng tôi rất biết ơn vì điều đó. Chúng tôi sẽ không cho phép sự can thiệp của bất kỳ quốc gia nào. Mexico không phải là một thuộc địa. 2 trong số 4 người Mỹ bị các tay súng bắt cóc hôm thứ Sáu ngày 3 tháng 3 đã thiệt mạng, trong khi 2 người sống sót đã trở về Mỹ. Chính quyền địa phương cho biết hôm 7 tháng 3. Tổng thống Mexico bày tỏ lời chia buồn chân thành và cho biết chính quyền đã bắt giữ một nghi phạm sau vụ bắt cóc ở Tamaulipas. Ông cam kết sẽ đưa thủ phạm ra trước công lý. Đại sứ quán Mỹ tại Mexico cho biết 4 người Mỹ đã di chuyển vào thành phố Matamoros trên một chiếc xe tải nhỏ màu trắng có biển số Bắc Carolina. Sau đó, một nhóm người có vũ trang đã nổ súng vào các hành khách ngay khi xe của họ đến Mexico. Sau đó ép họ đi qua một phương tiện khác trước khi chạy khỏi hiện trường. Vụ bắt cóc đã gây chú ý khi nhiều lo ngại dấy lên ở Mỹ về tình trạng bạo lực băng đảng lan rộng ở Mexico. Đặc biệt, các đảng viên Cộng hòa Mỹ đã thúc đẩy chính phủ thực hiện chính sách cứng rắn hơn đối với tội phạm có tổ chức ở phía nam biên giới. Thưa quý vị, các quan chức của Úc vừa yêu cầu Moscow mạnh tay trấn áp tội phạm an ninh mạng khi các đợt tấn công trên mạng đang gây ra mối đe dọa đối với an ninh quốc gia. Reuters cho hay tại hội nghị doanh nghiệp được tổ chức hôm 8 tháng 3 tại Sydney, thư ký Bộ Nội vụ Úc Michel Pizzullo cho biết nhiều tội phạm an ninh mạng, đặc biệt là các đối tượng sử dụng mã độc, tống tiền, có nguồn gốc từ Nga. Tất nhiên, luật pháp không có nhiều tác dụng đối với những đối tượng này, do đó Úc kêu gọi Nga cần phải trấn áp mạnh tay hơn nữa. Hiện tại, các cuộc tấn công an ninh mạng là một trong những mối đe dọa lớn nhất đối với an ninh quốc gia Úc. Các cuộc tấn công này có thể được tiến hành dưới nhiều hình thức, có thể là hoạt động của một nhóm tội phạm, cũng có thể là một cá nhân nào đó hành động dưới sự chỉ đạo của tổ chức nhà nước. Sự mơ hồ này khiến cho vấn đề hoạch định chính sách của Úc đang gặp khó khăn, nên chưa thể tìm ra các quy định để ứng phó một cách hiệu quả, ông Pizzullo cho biết thêm. Được biết, vào tháng trước, Úc đã lên kế hoạch đổi mới các quy tắc an ninh mạng và thành lập một cơ quan thuộc Bộ Nội vụ để điều phối cách ứng phó với tội phạm an ninh mạng trong trường hợp cần phản ứng trước những cuộc tấn công của hacker. Động thái này diễn ra khi các đợt tấn công trên mạng tại Úc gia tăng từ cuối năm trước, với mục tiêu nhắm vào ít nhất 8 công ty, bao gồm công ty bảo hiểm y tế Medibank, Privet và công ty viễn thông Telco Optus. Reuters cho hay trong tháng 2, Mỹ và Anh vừa xử phạt một số người Nga với cáo buộc sử dụng mã độc tống tiền làm tê liệt hoạt động của các doanh nghiệp, trường học và bệnh viện. Đến lúc này, phát ngôn viên của Đại sứ quán Nga vẫn chưa đưa ra bình luận sau những thông tin nói trên. Reuters ngày 8 tháng 3 dẫn lời Tổng thống Argentina Alberto Fernández tuyên bố sẽ triển khai 1.400 đặc vụ liên bang và một phần quân đội Argentina để tăng cường an ninh tại thành phố Rosario. Thông báo đưa ra vài ngày sau khi gia đình của ngôi sao bóng đá Lionel Messi bị tấn công. Chúng tôi sẽ chấm dứt bạo lực và những kẻ buôn cái chết, Tổng thống Argentina nói trong một thông điệp gửi đến toàn quốc trên truyền hình. Ngoài các biện pháp này, 600 camera giám sát có tính năng nhận dạng khuôn mặt sẽ được thiết lập trong thành phố. Cùng với đó là các biện pháp tăng cường kiểm soát nhà tù và thành lập một phái đoàn của đơn vị thông tin tài chính nhằm ngăn chặn tình trạng rửa tiền trái phép. Theo các báo cáo từ Pháp, thành phố này có tỷ lệ giết người cao nhất ở Argentina do sự tồn tại của các băng nhóm liên quan đến buôn bán chất cấm. Các vụ đụng độ gây thương vong thường xuyên được báo cáo. Ngày 2 tháng 3, 2 người đàn ông đi xe máy đã bắn hàng chục phát súng vào một siêu thị của nhà vợ Messi, để lại thông điệp đe dọa cầu thủ bóng đá này. Không ai bị thương sau vụ nổ. Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc Volker Turk ngày 7 tháng 3 đã chỉ trích nhiều chính phủ vì những hạn chế đối với xã hội dân sự, cũng như yêu cầu một số quốc gia phương Tây chịu trách nhiệm về tình trạng đói nghèo và bạo lực cảnh sát.
Theo Reuters, đây là bài phát biểu được mong đợi và đề cập toàn diện các vấn đề nhất từ khi ông nhậm chức vào tháng 10 năm ngoái. Ông cho biết thông điệp quan trọng chính mà ông muốn truyền tải là việc các chính phủ lắng nghe người dân, những nạn nhân và những người bảo vệ nhân quyền. Cao ủy Liên Hợp Quốc còn đề cập đến mức độ gây sốc về tác động của xung đột ở Ukraine, điều sẽ gây tổn hại đến quyền của người dân Ukraine ở các thế hệ mai sau. Trong một lời chỉ trích hiếm hoi đối với các nước phương Tây, ông Tusk nêu vấn đề về bạo lực cảnh sát đối với người da màu và khả năng mức sống giảm kỷ lục ở Anh. Ngoài ra, ông cũng nêu những cáo buộc về vi phạm nhân quyền ở Trung Quốc, bao gồm việc giam giữ người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Bắc Kinh đến nay vẫn bác bỏ mọi cáo buộc. Thưa quý vị, Afghanistan có tỷ lệ tử vong của sản phụ cao nhất ở châu Á. Trước tình hình những bà mẹ ở vùng khó khăn gặp trắc trở trong việc chăm sóc thai sản, sinh con, nhiều người phụ nữ trẻ ở quốc gia này đã gấp rút hành động. Theo Reuters, những người phụ nữ trẻ Afghanistan này đang được đào tạo để cứu sống các bà mẹ và trẻ sơ sinh ở những vùng xa xôi của đất nước, nơi khan hiếm các trợ giúp y tế. Họ là những người tham gia chương trình nữ hộ sinh tập sự do Cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc UNHCR dẫn đầu cùng với Hiệp hội Dịch vụ Kỹ thuật và Xã hội Watan, một tổ chức từ thiện địa phương. Afghanistan có tỷ lệ tử vong mẹ cao nhất ở châu Á. Liên Hợp Quốc ước tính cứ 2 giờ lại có một phụ nữ Afghanistan chết trong khi mang thai và sinh nở. 40 phụ nữ trẻ từ các ngôi làng ở tỉnh Bamiyan đã đăng ký tham gia chương trình đào tạo kéo dài 2 năm, bắt đầu vào tháng 4 năm 2022 tại một bệnh viện ở tỉnh. Họ đang học những kỹ năng cơ bản nhưng quan trọng, điều sẽ giúp một phụ nữ khác sinh con tại nhà. UNHCR hy vọng chương trình này có thể được mở rộng đến các địa phương khác. Tính đến tháng 10 năm ngoái, mỗi tháng có khoảng 24.000 phụ nữ Afghanistan sinh con ở các vùng nông thôn hẻo lánh không được tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe. Theo Quỹ dân số Liên Hợp Quốc, Mohammad Ashraf Niazi, người đứng đầu văn phòng Bamiyan của UNHCR cho biết, khi các con đường bị chặn, tất nhiên là không có phương tiện giao thông. Người ta thậm chí còn sử dụng lừa để chuyển bệnh nhân đến các trung tâm y tế, nhưng đôi khi thậm chí không có cơ hội để làm điều đó. Kể từ khi lên nắm quyền kiểm soát đất nước, chính quyền Taliban đã cấm phụ nữ tham gia các trường đại học và hầu hết các công việc từ thiện. Tuy nhiên, lĩnh vực chăm sóc sức khỏe được miễn trừ. UNHCR cho biết các cơ quan y tế địa phương ủng hộ dự án trên của Liên Hợp Quốc. Theo Reuters, nhiều học viên trong đó còn có con nhỏ hay phải đối mặt với những thách thức về tài chính và phương tiện đi lại. Họ thường phải di chuyển rất xa hoặc sống xa nhà để tham gia chương trình. Bất chấp mọi khó khăn, họ vẫn cố gắng hoàn thành chương trình với mong muốn giúp đỡ những người phụ nữ khác. Dù sống trong thời đại công nghệ, chúng ta vẫn đau lòng chứng kiến những cảnh bà mẹ, đứa trẻ tử vong do một số bà mẹ bất cẩn, thiếu hiểu biết. Việc đó đã thôi thúc tôi theo học ngành hộ sinh để phục vụ người dân, một cô gái 21 tuổi chia sẻ. Đài NHK ngày 8 tháng 3 đưa tin công tố viên hàng đầu của Trung Quốc cho biết 78.000 người đã bị buộc tội tham nhũng trong khoảng thời gian 5 năm cho đến năm 2022 ở nước này. Tổng kiểm sát Giang Jun đã công bố con số này tại Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc vào ngày 7 tháng 3. Con số này thấp hơn nhiều so với con số trong nhiệm kỳ 5 năm đầu tiên của Chủ tịch Tập Cận Bình cho đến năm 2017, khi có hơn 250.000 người bị truy tố. Nhưng theo NKK, tình trạng tham nhũng vẫn lan rộng, bất chấp chiến dịch đả hổ của chính quyền Tập Cận Bình. Vị quan chức Trung Quốc cũng báo cáo rằng số vụ án hình sự làm gián đoạn trật tự kinh tế và thị trường đã tăng hơn 30% so với giai đoạn 5 năm trước. Ông chỉ ra rằng các công tố viên sẽ bảo vệ lợi ích của các nhà đầu tư và trừng phạt nghiêm khắc những kẻ phạm tội. Cũng nói về Trung Quốc, Reuters ngày 8 tháng 3 cho hay nhiều thành phố của Trung Quốc đã chứng kiến nhiệt độ đạt mức cao kỷ lục theo mùa trong tuần này. Theo đó, Vũ Hán và Trịnh Châu ở miền Trung Trung Quốc cao hơn 10 độ C so với bình thường vào đầu tháng 3, dữ liệu chính thức cho thấy. Theo Reuters, thành phố Vũ Hán ghi nhận nhiệt độ 26 độ C vào ngày 6 tháng 3, cao hơn 12 độ so với mức trung bình vào đầu tháng 3. Trong khi đó, Bắc Kinh và các thành phố lân cận cũng có nhiệt độ lên tới 22 đến 25 độ C vào đầu tuần này. Hồi năm ngoái, Trung Quốc đã trải qua nhiều tháng nắng nóng khắc nghiệt với 267 trạm thời tiết đo nhiệt độ kỷ lục vượt quá 40 độ. Đợt hạn hán mùa hè tấn công toàn bộ lưu vực sông Dương Tử, gây ra hỏa hoạn và phá hoại mùa màng. Cục Khí tượng Quốc gia Trung Quốc đã cảnh báo nước này sẽ tiếp tục đối mặt với thời tiết khắc nghiệt trong năm 2023 do biến đổi khí hậu toàn cầu. Hiện nay, tỉnh Vân Nam, nằm phía tây nam Trung Quốc, đang chịu đợt hạn hán dự kiến kéo dài đến tháng 4, với lượng mưa trung bình thấp hơn 60% so với bình thường.
Giang, hồ nước ngọt lớn nhất của Trung Quốc và là cửa xả lũ chính của sông Dương Tử, cũng không thể phục hồi sau đợt hạn hán năm ngoái. Vào ngày 6 tháng 3, mực nước hồ lại giảm xuống dưới 7 mét, gần mức thấp kỷ lục theo truyền thông nhà nước. Trong một cuộc họp báo tuần trước, giới chức Trung Quốc thông báo nhiệt độ trung bình trong cả tháng 2 cao hơn 1,6 độ C và lượng mưa cũng thấp hơn 3,9% so với mức trung bình. Gao Rong, Phó Giám đốc Trung tâm Khí tượng Quốc gia cho biết, thời tiết thay đổi cũng đồng nghĩa với việc mùa xuân đến sớm ở nhiều khu vực phía nam sông Dương Tử. Điều kiện áp suất thấp trong tuần này cũng góp phần tạo ra sương mù khắp khu vực Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc. Những vùng này dễ xảy ra ô nhiễm và các hoạt động công nghiệp nặng cũng được đẩy mạnh. Một thông tin về kinh tế, Liên đoàn Hậu cần và Mua hàng Trung Quốc CFLP cho biết chỉ số quản lý mua hàng PMI của lĩnh vực sản xuất toàn cầu đã tăng lên 49,9% trong tháng 2. Theo đài CCTV của Trung Quốc ngày 6 tháng 3, đây là dấu hiệu cho thấy sự phục hồi ổn định của nền kinh tế toàn cầu. Cụ thể, chỉ số PMI sản xuất toàn cầu đã tăng 0,7 điểm phần trăm so với tháng 1, tiến gần đến mức trên 50%. Trong đó, chỉ số PMI sản xuất của châu Á đã tăng trên 51%, nhưng các chỉ số của châu Mỹ và châu Âu vẫn dưới 50%. Liên đoàn cho biết chỉ số PMI sản xuất của châu Phi đã giảm đáng kể so với tháng trước, xuống dưới 50%. Vào tháng 2, chỉ số PMI sản xuất toàn cầu tiếp tục tăng lên 49,9%, chỉ cách đường bùng nổ 0,1 điểm phần trăm. Điều này phản ánh nền kinh tế thế giới hiện đang phục hồi đáng kể. Tuy nhiên, đà phục hồi vẫn còn yếu và ngành sản xuất ở châu Á hoạt động tốt nhất. Ông Su Hongkai, Phó Giám đốc Ủy ban Chính sách Kinh tế của Hiệp hội Khoa học Chính sách Trung Quốc cho biết. Theo đài CCTV, do chịu ảnh hưởng bởi các xung đột địa chính trị, chuỗi công nghiệp và chuỗi cung ứng toàn cầu vẫn chưa ổn định. Các nhà phân tích cho rằng bằng cách tăng cường hợp tác kinh tế để duy trì sự ổn định của chuỗi công nghiệp toàn cầu mới có thể thúc đẩy sự phục hồi ổn định của nền kinh tế toàn cầu. Hơn 86% người dân được hỏi trong một cuộc khảo sát do chính phủ Nhật Bản công bố hôm 7 tháng 3 nói rằng họ thấy nguy cơ đất nước bị dính vào một cuộc chiến tranh, con số tăng nhẹ so với cuộc thăm dò trước đó vào năm 2018. Cuộc khảo sát của Văn phòng Nội các được thực hiện từ ngày 17 tháng 11 đến ngày 25 tháng 12 năm 2022, cho thấy 86,2% cảm nhận mối nguy hiểm như vậy. Đây là tỷ lệ cao nhất kể từ khi bắt đầu các cuộc khảo sát vào năm 2009. Trong cuộc khảo sát trước đó năm 2018, 85,5% số người được hỏi cho rằng có nguy cơ đất nước bị cuốn vào một cuộc chiến. Một quan chức Bộ Quốc phòng cho biết, những người được hỏi dường như tin rằng môi trường an ninh xung quanh Nhật Bản đang xấu đi do cuộc tấn công của Nga vào Ukraine, các động thái quân sự hung hăng của Trung Quốc ở Biển Hoa Đông và Biển Đông, cũng như Triều Tiên liên tục phóng tên lửa đạn đạo. Về câu hỏi tại sao họ thấy nguy hiểm như vậy, 85,7% nói căng thẳng và xung đột quốc tế, 38,2% nói Liên Hợp Quốc hoạt động không hiệu quả và 28,2% nói Nhật Bản không có đủ khả năng phòng thủ. Cuộc khảo sát cũng cho thấy ít người hài lòng hơn với khả năng hiện tại của lực lượng phòng vệ, chỉ ở mức 53%, giảm so với 60,1% trong cuộc khảo sát năm 2018. Khi đề cập vấn đề nào liên quan đến quốc phòng đáng quan tâm nhất, sự phát triển vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên chiếm đầu với 68,9% câu trả lời. Tiếp theo là khả năng phòng thủ của Nhật với 64%. 61,3% cũng cho rằng Trung Quốc hiện đại hóa quân đội và các động thái hung hăng trên biển là đáng lo ngại. 52,1% cho rằng Nga tấn công Ukraine là đáng lo ngại. Cuộc khảo sát được thực hiện với 3.000 người từ 18 tuổi trở lên trên toàn quốc. Chính phủ cánh tả của Tây Ban Nha hôm 7 tháng 3 đã đưa ra một dự thảo luật được thiết kế để tăng tỷ lệ phụ nữ tham gia hoạt động chính trị và kinh doanh. Dự thảo đưa ra vào đêm trước Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 với cam kết thúc đẩy bình đẳng giới ở một trong những quốc gia bất bình đẳng hàng đầu thế giới. Luật đại diện và bình đẳng sẽ áp dụng nguyên tắc bình đẳng giới cho các cuộc bầu cử và đặt tỷ lệ đại diện nữ tối thiểu 40% trong ban giám đốc của các công ty lớn, cùng ban điều hành, các hiệp hội nghề. Bộ trưởng Kinh tế Nadia Calvino phát biểu trong một cuộc họp nội các, chúng ta cần tận dụng 100% tài năng nữ ở đất nước mình để nâng cao năng suất của các công ty, tiến tới tăng trưởng mạnh mẽ và bền vững theo thời gian. Bà Calvino, người đã gây chú ý vào năm ngoái, khi nói rằng sẽ không tham dự các sự kiện nếu phụ nữ không được đại diện bình đẳng trong số các diễn giả. Bà nói dự thảo luật sẽ tăng bình đẳng giới trong khu vực công lẫn tư, củng cố Tây Ban Nha với tư cách là nước dẫn đầu về bình đẳng giới. Dự thảo luật nêu yêu cầu phụ nữ chiếm ít nhất 40% trong ban quản lý của bất kỳ công ty niêm yết nào, hạn chót đến tháng 7 năm 2024.
Các công ty chưa niêm yết nhưng có hơn 250 công nhân và doanh thu hàng năm là 50 triệu euro, và đạt được mục tiêu vào năm 2026. Đây là những mục tiêu khó khăn hơn so với mục tiêu được đặt ra trong một chỉ thị của EU. Theo đó, phụ nữ phải chiếm 40% tổng số giám đốc không điều hành trước năm 2026, hoặc 33% tổng số ban lãnh đạo cấp cao. Hiệp hội Kinh doanh Tây Ban Nha CEOE từ chối bình luận trước khi biết chi tiết về đề xuất. Theo báo cáo của trường kinh doanh IESE và công ty truyền thông Achevia, tỷ lệ nữ đại diện trong hội đồng quản trị của các công ty đại chúng Tây Ban Nha đã tăng lên 32,37% vào năm 2022, từ mức dưới 30% trong năm trước đó. Một báo cáo của McKinsey & Company sau cuộc khảo sát 35 công ty Tây Ban Nha hôm 7 tháng 3 cho thấy tỷ lệ nữ giới chỉ ở mức 9% lãnh đạo cấp cao và 28% đối với ban giám đốc trong các công ty lớn. Hôm 7 tháng 3, các viện bảo tàng Vatican đã đồng ý trả lại cho Hy Lạp 3 mảnh đá của đền Parthenon có niên đại 2.500 tuổi. Theo Reuters, các đại diện của Hy Lạp cho rằng cử chỉ này cần được những bên khác học hỏi, ý ám chỉ đến Bảo tàng Anh, đơn vị đang nắm giữ các tác phẩm được lấy đi từ đền Parthenon hồi thế kỷ 19. Những mảnh vỡ của đền Parthenon được Vatican trao trả cho Hy Lạp nằm trong bộ sưu tập của người đứng đầu tòa thánh trong hơn một thập kỷ. Tháng 12 năm ngoái, Đức Giáo hoàng Francis đã tặng chúng cho người đứng đầu giáo hội chính thống Hy Lạp Hieronymus II, như một cử chỉ đối thoại đại kết với giáo hội Công giáo La Mã. Đại diện của Hieronymus tham gia lễ bàn giao hôm 7 tháng 3 đã ca ngợi động thái của Đức Giáo hoàng mang tính lịch sử. Đền Parthenon nằm trên đỉnh núi Acropolis ở thủ đô Athens, Hy Lạp. Ngôi đền này được xây dựng vào thế kỷ thứ 5 trước công nguyên để tôn vinh nữ thần Athens. Đây là công trình nổi tiếng nhất còn lại của Hy Lạp cổ đại và được ca ngợi là một thành tựu của kiến trúc Hy Lạp. Nhiều năm qua, Hy Lạp và Anh liên tục vướng vào những căng thẳng liên quan đến bộ sưu tập các tác phẩm điêu khắc của đền Parthenon, được gọi là viên bi engine. Athens đã nhiều lần kêu gọi Bảo tàng Anh trao trả lại những vật phẩm này, vốn bị nhà ngoại giao Anh Lloyd Austin lấy khỏi ngôi đền vào đầu thế kỷ 19. Trong khi đó, Bảo tàng Anh luôn loại trừ khả năng trả lại bộ sưu tập. Họ khẳng định họ đã mua lại chúng một cách hợp pháp. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những điểm nóng khác ở các chương trình tiếp theo. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại!